Theo kế hoạch tổ chức trồng cây xanh phân tán do Ủy ban Nhân dân thành phố vừa ban hành, trong năm 2024 này thì trên địa bàn thành phố Cần Thơ dự kiến sẽ trồng gần 1,4 triệu cây xanh các loại. Riêng trong tháng thanh niên năm nay, thành đoàn Cần Thơ triển khai cho các cấp bộ đoàn trồng khoảng 10.000 cây xanh. Dự kiến tổng số lượng cây trồng cho cả năm của toàn thành phố là từ 1.377.000 đến 1.400.000 cây xanh đủ các loại. Ngành chức năng thành phố cũng sẽ tổ chức lễ phát động phong trào Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ tại huyện Vĩnh Thạnh vào ngày 19 tháng 5 năm 2024. Trong tuần lễ phát động phong trào, dự kiến sẽ trồng khoảng 30.000 cây trên địa bàn 9 quận, huyện, ưu tiên trồng các loại cây có hiệu quả kinh tế như sao, dầu, xà cừ, hoàng hậu, gáo, ke, trúc, bạch đàn, keo lai và những loại cây bản địa có sức sống sinh trưởng tốt, thích nghi với điều kiện thời tiết, chống biến đổi khí hậu tại địa phương. Nguồn kinh phí thực hiện chủ yếu từ nguồn vận động xã hội hóa.